Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn món bún mọc. Đây là cách mà mình thường hay nấu cho gia đình ăn. Món bún mọc với nước dùng ngọt thanh, viên mọc giòn dai, sườn non mềm thơm. Đây là món ăn vừa dễ nấu lại vừa dễ ăn. Người lớn và trẻ nhỏ đều thích, rất thích hợp cho những ngày hè nóng bức. Món bún được nấu từ những nguyên liệu dễ tìm, cách nấu lại rất đơn giản. Chỉ cần vài lưu ý là chúng ta sẽ có ngay món ăn ngon lành đổi vị cho gia đình. Nào cùng vào bếp với mình nha. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần chuẩn bị sau đây. Để nấu món bún mọc thì mình có ở đây là xương heo và sườn heo. Các bạn có thể sử dụng sườn heo không cũng được nha. Chỗ xương này thì mình đã rửa sạch với muối và giấm. Bây giờ mình sẽ đem đi sơ chế. Mình trần xương qua nước sôi khoảng 2 phút. Sau đó mình vớt ra rửa sạch dưới vòi nước. Đừng bỏ qua bước này nha các bạn. Nó sẽ giúp nước dùng của mình thơm và trong hơn đó. Khi chọn mua giò sống làm sẵn thì các bạn chọn giò sống tươi ha. Có đắt mới nhất để giò sống được ngon và dai hơn nha. Có nhiều bạn hỏi mình giò sống là gì thì hôm nay mình sẽ trả lời luôn ha. Giò sống là thịt được quết lạnh cùng với một số phụ gia khác. Nó trở nên thành một khối nhuyễn, dẻo và mịn, được gọi là giò sống. Cách làm giò sống thì rất là dễ các bạn. Mình sẽ chia sẻ ở video khác nha. Sau khi trần sạch xương rồi thì mình sẽ đem hầm xương nha các bạn. Cho vào nồi 4 lít nước. Mình cho nước nóng nấu cho nhanh ha. Cho xương cùng sườn heo vào. Mở lửa lớn cho nước sôi. 15 phút đầu tiên này thì thường có bọt nhiều. Các bạn nhớ hớt sạch bọt để nước lèo được trong nhé. Tiếp theo thì mình cho vào 1 muỗng canh muối và 1 muỗng canh đường phèn, khoảng 20g đường nha các bạn. Bây giờ mình gói hành tím vào giấy bạc. Có thể thay thế hành tím bằng hành tây cũng được ha. Và mình cho vào nồi chiên không dầu, nướng lên cho thơm là được. Mình sẽ nướng với nhiệt độ là 370 độ F trong 10 phút ha. Hành tím sau khi nướng xong thì mình lột vỏ ra. Khía dọc của hành và mình cho vào nước xương để hầm chung. Hớt bọt xong thì các bạn hạ lửa nhỏ vừa. Trên mặt nước nó vẫn sôi nhẹ như vậy là được nè. Mình không đậy nắp nha. Trong khi chờ nồi hầm xương thì mình băm nhỏ khoảng 4 củ hành tím. Mình xắt nhỏ hành lá ra. Và một ít ngò rí để mình làm rau nêm. Ớt thì mình xắt xéo và mình cắt vài miếng chanh nữa để ăn kèm. Tiếp theo với nấm mèo, sau khi ngâm nở và rửa sạch rồi thì mình cắt nhỏ ra như thế này. Không cắt quá nhuyễn để khi ăn giòn hơn nha các bạn. Mình sử dụng là 80g nấm đã ngâm nở rồi đó. Nấm tươi này thì mình cắt ra làm tư. Nấm thì tùy thích nha các bạn. Nếu mà có thì các bạn cho vô cho ngon, còn nếu không có cũng được. Các bạn có thể sử dụng nấm rơm nè, nấm đông cô tươi, tùy thích nha. Nấm nào nhỏ thì mình để nguyên. Mình khứa dấu cộng ở giữa để trang trí cho đẹp ha. Để tô bún mọc của mình thêm hấp dẫn á, thì mình sử dụng thêm chả lụa hoặc chả quế nha. Mình cho thêm vào nha các bạn. Và mình xắt ra thành từng miếng như thế này. Nếu có gốc ngò thì các bạn cho vào hầm chung cho thơm nè. Không có cũng được, không sao. Tiếp theo thì mình ướp vào giò sống 1 muỗng canh hành tím băm, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê đường và nửa muỗng cà phê tiêu. Rồi mình cho nấm mèo vào, trộn đều lên. Trong giò sống làm sẵn đã có ít gia vị nên các bạn lưu ý trước khi ướp nha.
Bây giờ mình sẽ cho phần giò sống này vào tủ đông 40 phút giữ lạnh để giò sống được giòn hơn ha các bạn. Kế đến thì mình xào sơ nấm để bán đi mùi hăng và giúp nấm thơm hơn ha các bạn. Cho vào chảo nửa muỗng canh dầu. Khi dầu nóng thì mình cho 1 muỗng cà phê hành tím băm, phi lên cho thơm. Sau đó mình cho nấm vào xào lên. Và cho vào 2 muỗng canh nước. Nêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm. Thêm chút tiêu nữa rồi mình tắt bếp. Quay lại nồi hầm xương, mình đã hầm được 1 giờ 40 phút rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ vớt hành tím và gốc ngò ra. Sau đó mình châm thêm vào 1 lít nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi hầm. Mình vớt bớt xương ra. Với lượng 4 lít nước lèo thì mình sẽ nêm thêm vào đây 2 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh bột ngọt. Khuấy đều và mình thử lại. Lúc này các bạn có thể điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Và cho nấm đã xào vào. Tiếp theo thì mình cho mọc vào luôn nè. Dùng muỗng cà phê múc để tạo thành những viên mọc vừa ăn. Rồi mình cho vào nồi nước lèo. Khi thấy những viên mọc nó nổi lên như thế này là đã chín rồi đó các bạn. Ăn đến đâu thì các bạn cho vào đến đó để mọc được giòn hơn khi ăn. Vậy là nồi nước lèo của mình đã xong rồi đó. Bây giờ mình dọn ra để ăn nha các bạn. Gắp bún ra tô nè. Xếp lên mặt sườn heo, chả lụa hoặc chả quế và một ít nấm, vài viên mọc. Sau đó chan nước lèo đang sôi lên. Cuối cùng mình rắc hành ngò cho thơm. Thêm một chút tiêu và ớt nữa nè. Vậy là mình đã có một tô bún mọc thơm ngon nóng hổi rồi đó. Mời các bạn cùng thưởng thức qua màn ảnh nhỏ với mình nha. Món bún mọc này thường sử dụng rau muống chẻ, bắp chuối bào, giá và một ít rau thơm ăn kèm. Nhưng hôm nay nhà mình chỉ có rau muống và bắp cải bào thôi, cùng một ít rau thơm. Nhà có gì thì mình dùng nấy nha các bạn. Các bạn nhìn nè, nước dùng trong, có vị ngọt thanh của xương hầm và nấm. Viên mọc tròn chấm cùng nước mắm bỏ vài lát ớt, giòn dai vị vừa ăn, thêm chút giòn sực sực của nấm mèo nữa, hấp dẫn vô cùng luôn. Mấy đứa nhỏ nhà mình thích ăn phần mọc này lắm, làm bao nhiêu cũng hết đó các bạn. Phần sườn heo thì cũng được hầm mềm, vừa ăn rất là ngon. Món này đổi vị trong những ngày hè nóng bức mệt mỏi là hết sảy luôn đó. Chúc các bạn nấu món bún mọc thành công nha. Nếu thích cách chia sẻ của mình, cho mình một like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem và đừng quên nhấn vào nút đăng ký, nhấn vào cái chuông để nhận thông báo xem nhiều video mới của mình nữa nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip lần sau nha.